muỗng ăn lẹ rồi đi xuống chợ đi trước Tết. Thế mà chỗ bà sao đó, bà sao thì rất là nổi đó. Tết này thì các con về ăn đi rồi sáng con, đi. Con chúc mẹ và già sức khỏe, mạnh mẽ, đẹp gái. Chúc các chúc khỏe. Ăn đi. Dạ. Hát thì biết chuyện nào mới xong. Mãi phái mãi phân mặt đồ tốt cũng đồ đẹp, đồ mới đầm đỏ, dày đỏ thì hai mặt đầm xanh về đi có mang anh nhớ trắng thích cái đó nha. Anh cho em lên một sao đi, anh cho em mua cho không đi ngủ thì sáng sau chút tết thôi, ăn lẹ đi rồi sáng chở đi chút tết rồi ăn cơm nhá rồi cũng rồi hết ngày nghe mọi người nghe. Xin làm họ sao chứ đi à, còn muỗng đó hết là bây giờ không em hạ mới lại xuống mà xong chưa đây mời em đi.